Hello mọi người, xem video hay thì hãy đăng ký thành hội viên, like, tìm và comment ngay nhé. Tôi tìm thấy một câu trong nhật ký của tôi, nhất định phải rớt chất em gái, đừng mềm lòng. Tôi cảm thấy không thể tin được. Em gái tôi là người tàn tật, tôi thương nó còn không kịp. Làm sao có thể viết ra những lời ác độc như rớt chất con bé được chứ? Không lâu, tôi vô cùng tỉnh táo cầm dao nhìn về phía em gái. Hôm nay khi dọn dẹp, tôi tìm thấy một cuốn nhật ký dưới tủ sách. Trong sách chỉ có một câu, nhất định phải rớt em gái, đừng mềm lòng. Phông chữ này, giống như viết vội vậy. Nhưng tôi khá chắc đó là chữ tôi viết. Em gái tôi là người tàn tật, chiều dài chân bẩm sinh không giống nhau, dẫn đến cơ thể nghiêng, đi bộ đung đưa. Tôi vỗ mạnh vào đầu mình. Nhưng làm sao cũng không nhớ ra được là tôi đã viết nó khi nào. Đột nhiên em gái tôi xuất hiện phía sau tôi. Chị ơi, em đói rồi, tôi bị dọa sợ. Nhanh chóng đóng nhật ký lại, chỗ chị có bánh quy, em ăn không? Không ăn. Em gái lắc vai tôi. Em muốn chơi trốn tìm với chị. Tôi sửng sốt, bởi vì chân bất tiện. Em gái chỉ thích chơi điện thoại di động, nhưng bây giờ làm sao lại đi đề xuất chơi một trò chơi tương tác như trốn tìm. Thấy tôi không nói gì, khuôn mặt em gái thay đổi, có chút tức giận. Em muốn chơi trốn tìm. Tôi thở dài. Chị có thể đáp ứng yêu cầu của con bé. Chị ơi, chị trốn đi, em sẽ đi tìm chị. Em gái đi khập khiễng ra ngoài. Khi đến cửa, nó xoay người, mở miệng ra. Tìm được chị, em muốn ăn thịt, muốn ăn một bữa thịt lớn. Mặt tôi nhăn nheo thay đổi. Không đúng, con bé từng thấy cảnh rớt lợn ở nông thôn, khiến con bé thề không bao giờ ăn thịt nữa. Nhưng bây giờ con bé lại chủ động yêu cầu ăn thịt. Âm thanh đếm ngược 10, 9, 8, 7 khiến tôi rút lại suy nghĩ. Khuyết tật khiến em gái hơi nóng này. Tôi cũng luôn chiều chuộng con bé. Nếu nó thấy tôi không trốn, sẽ rất tức giận. Tôi nhìn quanh phòng. Phòng ngủ này không lớn, chỉ có tủ quần áo, dưới gầm giường và sau rèm cửa có thể giấu người. Cuối cùng tôi quyết định trốn dưới gầm giường. Ở đây bí mật và tối tăm, em gái tôi rất có thể sẽ không tìm thấy tôi. Vừa trốn xong em gái liền đẩy cửa vào. Chị, em vào đây nhé. Tôi nín thở, vô thức di chuyển cơ thể xuống đáy giường. Tay tôi di chuyển theo tôi, gặp phải một mớ tóc mềm mại nhưng lộn xộn. Tôi giật mình vội vàng rút tay lại. Mái tóc này có phải là búp bê của em gái tôi không? Chẳng bao lâu tôi đã bắt đầu gạt bỏ suy nghĩ này, bởi vì tôi ngửi thấy mùi trên tóc này. Có một mùi máu mờ nhạt. Gần như ngay lập tức, tôi nghĩ đến con búp bê bị em gái bẻ đầu. Con búp bê đó không có đầu. Vậy tôi đã đụng phải cái gì? Tôi run rẩy mở điện thoại ra, bằng ánh sáng yếu ớt của màn hình điện thoại, tôi thấy một cái đầu bị cưa. Tôi sợ đến mức hét lên, nhanh chóng bỏ ra khỏi gầm giường. Tôi thở hổn hển, ngón tay run rẩy muốn gọi điện cho bố để được giúp đỡ. Khi vừa nhấn vào sổ để gọi, em gái lấy điện thoại của tôi, lạnh lùng nói, chị, em chưa tìm thấy chị, lẽ ra chị không được phép chui ra ngoài. Tôi nhìn lên, chỉ thấy em gái tôi một bộ dáng kỳ lạ nhìn tôi, chị như này là không tuân theo quy tắc trốn tìm, sẽ bị trừng phạt. Vẻ ngoài của em gái khiến tôi có chút xa lạ, nhưng nỗi sợ hãi đã cướp đi suy nghĩ của tôi. Tôi lùi lại và chỉ xuống gầm giường. Dưới giường có thứ gì đó. Khi đưa tay, tôi mới phát hiện trên lòng bàn tay mình dính máu đỏ, một mảng là máu. Chắc chắn đó là máu của cái đầu kia. Giọng tôi run rẩy, em gái, em đi đi. Em gái không có nghe lời. Mắt cô ấy đảo lên, nhìn chằm chằm vào tôi, môi hơi mở, lặp lại đến không tuân thủ quy tắc cũng sẽ bị phạt. Bộ dạng này của con bé làm tôi cảm thấy có chút sợ hãi. Tôi đứng dậy kéo em gái chạy ra khỏi phòng ngủ. Sau đó tôi nhân lúc con bé không chú ý lấy điện thoại đi, gọi cho bố. Nhưng điện thoại của bố không ai trả lời. Tôi lại gọi cho mẹ, vẫn không ai trả lời. Tôi không muốn bỏ cuộc, nhấn gọi lại. Đột nhiên có tiếng rung điện thoại di động nhẹ truyền vào tai tôi. Tôi lắng nghe. Tiếng rung phát ra từ nhà bếp, nhưng trong nhà chỉ có một chiếc điện thoại di động trong tay tôi. Vậy thì, tại sao trong bếp lại có tiếng rung điện thoại di động? Chẳng lẽ là ba mẹ về sớm rồi? Tôi không nghi ngờ gì nhiều, chạy vào bếp. Tiếng rung ngày càng lớn, tôi nhận thấy âm thanh phát ra từ tủ. Tủ ở dưới bếp ga, công suất rất lớn và trống rỗng. Điều khiến tôi cảm thấy có gì đó không ổn là tay nắm cửa tủ màu trắng, có in một dấu ngón tay dính đầy máu lên đó. Dưới gầm giường có dập đầu, có vết máu trên tay cầm tủ. Mồ hôi lạnh toát chảy ra từ lưng tôi hít một hơi thật sâu, đi từng bước về phía cửa tủ. Khoảnh khắc vừa chạm vào tay cầm, lưng tôi đột nhiên bị người ta vỗ một cái. Văn Tuyệt, con đang làm gì vậy? Tôi giật mình, đau đớn đứng lên, quay đầu nhìn về phía sau. Tôi thấy bố tôi đầy kính trên sống mũi, cười hỏi tôi, là vì bố đi làm về muộn, cho nên tự mình nấu đồ để ăn sao? Sự xuất hiện của bố đã làm tôi mất đi nỗi sợ hãi và lạnh lẽo. Tôi run rẩy nói, trong nhà có người chết rồi. Con thấy dưới gầm giường có một cái đầu người. Bố tôi cười, làm gián đoạn lời của tôi. Làm sao có thể có đầu người dưới gầm giường? Có phải vì con sắp thi tuyển sinh trung học không? Cho nên áp lực quá lớn. Nhìn nhầm rồi, không thể nào. Tôi không ngừng lắc đầu, giơ cánh tay có dính máu về hướng bố và nói,
Bố nhìn xem, trên tay con vẫn còn dính máu của cái đầu đó. Bố mỉm cười ngay lập tức như không thấy. Ông ấy với vẻ mặt nghiêm túc nắm lấy tay tôi. Chúng ta đi xem sao. Chúng tôi cùng vào phòng ngủ. Bố bật đèn và bật đèn tin. Tôi muốn xem ai đang giả thần giả quỷ. Bố nói rồi cúi xuống soi đèn vào dưới gầm giường. Tôi vô thức nhắm mắt lại. Không nhìn dưới gầm giường. Tôi sợ. Nhưng lâu rồi bố tôi không trả lời tôi. Tôi không thể không hỏi bố. Bố có thấy không? Âm thanh buồn tẻ truyền đến, không nhìn thấy. Không thể nào, tôi không nhịn được liền cúi người xuống, nghiêng cổ nhìn dưới gầm giường. Vừa cúi đầu xuống, vừa đúng nhìn thẳng vào cái đầu đó. Tôi tìm thấy một câu trong nhật ký của tôi, nhất định phải rớt em gái, đừng mềm lòng. Khi nhìn thấy một cái đầu, tôi hét lên như điên vậy. Bố bò ra từ dưới gầm giường, ông ấy lấy cái đầu đó ra, đặt tay lên vai tôi và nói, Tượng thôi, con bình tĩnh một chút, con nhìn kỹ lại đi, đây chỉ là một mô hình thạch cao. Tôi đưa tay che mặt, hoàn toàn không xem. Sau đó bên tai truyền đến tiếng cười của em gái. Chị gái thật là hèn nhát, ngay cả đầu giả cũng sợ. Bố tôi tiếp tục an ủi tôi, thạch cao này chỉ là em gái đùa với con thôi. Đừng để ý. Sau một thời gian dài, trái tim sợ hãi của tôi đã bình tĩnh lại một chút. Qua khe hở đầu ngón tay, tôi nhìn kỹ, dưới ánh sáng của đèn, tôi nhận thấy thực sự là bùn thạch cao màu xám trắng. Bởi vì mới đông đặc không lâu, trên đó còn in dấu tay của tôi. Tôi thở phào nhẹ nhõm, chỉ là tôi đưa tay ra với bố. Hỏi tại sao tay tôi dính đầy máu. Em gái đá thạch cao rồi cười nói, chị gái thật ngu ngốc. Đây là máu của cá. Em ở trên đường, tìm thấy cái đầu thạch cao này mà người khác không muốn, cảm thấy vui, cho nên bôi một chút màu cá cố ý làm chị gái sợ. Bố nhìn em gái. Sau này con không được làm những chuyện nghịch ngợm như vậy nữa, con biết rồi. Em gái bĩu môi, một mặt miễn cưỡng đi ra ngoài cửa. Bố con đói rồi, con muốn ăn thịt. Khi rời khỏi phòng ngủ, tôi sợ hãi quay đầu lại nhìn thạch cao trên mặt đất. Không biết có phải là ảo giác của tôi không, đôi mắt thạch cao kia hình như còn sống. Bất kể tôi đi bộ thế nào, hắn đang nhìn thẳng vào tôi. Tôi bảo bố vứt thạch cao đi, nhưng bố không muốn. Nói rất nhiều người giàu đều sưu tầm loại thạch cao này, nhưng nhà chúng tôi nhỏ không có chỗ để, lại phải đặt nó dưới gầm giường. Tôi chỉ có thể cố nén nỗi sợ hãi và chấp nhận sự tồn tại của nó. Trên bàn ăn, tôi thấy món ăn hôm nay ngon hơn bao giờ hết. Bàn đầy các món thịt. Hôm nay không phải là ngày lễ lớn, sao đồ ăn lại phong phú như vậy? Những nghi ngờ của tôi không kéo dài lâu. Xúc sườn thơm quá. Tôi nóng lòng đã gắp một miếng xương sườn lên khi chuẩn bị ăn, nhưng lại ngửi thấy mùi chưa nấu chín. Mùi vị này khiến tôi mất đi cảm giác thèm ăn. Tôi chuẩn bị múc chút súp để ăn, một chiếc vòng cổ vàng, mặt dây chuyền tình yêu theo thịt súp vào bát của tôi. Tôi lấy ra xem, đây không phải là mặt dây chuyền vòng cổ của mẹ sao? Sao lại có trong nước dùng? Không đợi tôi nói chuyện, bố tôi lấy mặt dây chuyền từ tay tôi. Ông ấy có chút thắc mắc tự nhủ, mẹ con nói 2 ngày trước là vòng cổ đã biến mất, không ngờ lại rơi vào bát súp. Lời nói của bố tôi không làm tôi bớt nghi ngờ. Tôi không thể không hỏi bố, mẹ đâu? Mẹ đã 3 ngày rồi không về nhà, sao bà ấy không về nhà? Bố nhìn lên tôi, mẹ là y tá. Gần đây bệnh viện khá bận, cho nên bà ấy không có thời gian để về nhà. Lời giải thích của bố là hợp lý, nhưng tôi không tin lắm. Bệnh viện nơi mẹ tôi làm việc, cách nhà đi xe buýt cũng chỉ 1 tiếng. Lúc bà ấy bận nhất, mỗi tối đều kiên trì về nhà. Đã lâu rồi tôi không gặp bà ấy. Lo lắng cho mẹ khiến tôi quên đi cơn đói. Tôi đứng dậy muốn đi. Lúc này sau mắt tôi lại phát hiện, trong thịt xào ớt xuất hiện một cái xương thẳng. Nhưng giây tiếp theo, một đôi đũa gỗ kẹp lấy nó, trực tiếp nhét vào miệng. Bố vừa nhai vừa nói, cái này là thịt rừng. Ngon lắm. Tôi cảm thán hỏi, vậy sao? Làm thế nào để trông giống? Bố ngừng nhai, nhìn thẳng vào tôi. Ánh mắt ông ấy đã mất đi sự dịu dàng trước đây, đầy dã man và hung hăng. Trong khoảnh khắc này, tôi nhận ra sự yếu đuối của mình. Tôi nhanh chóng giải thích cho bố. Một thời gian trước, tôi đã xem một bộ phim kinh dị cho nên mới nói đùa vậy. Bố trầm giọng nói, có đôi chút chuyện không phải có thể nói bừa được đâu. Tôi gật đầu, lại vui hỏi, bố khi nào thì mẹ về vậy? Con nhớ bà ấy lắm. Bố bỏ đũa xuống, lấy điện thoại ra gọi cho mẹ. Ông ấy nhấn loa ngoài, hello, con gái lớn nhớ em rồi, khi nào em về? Âm thanh bên kia điện thoại hơi ồn ào, mẹ nói gần đây bệnh viện khá bận rộn. Mấy ngày nữa mẹ sẽ mang bất ngờ về cho các con. Giọng nói của mẹ khiến mọi lo lắng của tôi biến mất, tôi lại ngồi xuống ghế thở phào nhẹ nhõm. Có thể là hôm trước tôi xem phim kinh dị, có bóng ma tâm lý, dẫn đến nhìn cái gì cũng nghi ngờ sinh lo. Thêm vào đó mấy ngày mẹ không về nhà, tôi nghĩ mẹ tôi là thức ăn. Sau khi cúp điện thoại, bố nhìn tôi một cái, mẹ không sao cả, giờ con yên tâm rồi chứ? Tôi cảm thấy xấu hổ, cười ngượng, bố. Con xin lỗi, tuy nhiên chắc chắn mẹ không sao rồi, nhưng bữa ăn này đầy thịt rau này, tôi vẫn không muốn ăn. Sau bữa ăn tôi về phòng ngủ chuẩn bị ôn tập bài tập. Em gái tôi ngồi trên ghế, đang đọc nhật ký của tôi. Trái tim tôi đập thình thịch, nếu con bé nhìn thấy đoạn văn tôi viết, chắc là sẽ tố cáo với bố, nhưng em gái bất ngờ không gây ồn ào. Con bé phát hiện thấy tôi vào, quay lại ngay lập tức, chị ơi, vừa rồi hình như chị không ăn cơm,
Vậy sườn ngon như vậy tại sao chị lại không ăn? Tôi lắc đầu nói, chị không đói, không muốn ăn. Em gái hỏi từng câu từng chữ. Chị không ăn chị nhất định sẽ phải hối hận đó. Và những gì xảy ra tiếp theo khiến tôi kinh hãi. Tôi tìm thấy một câu trong nhật ký của tôi, nhất định phải rớt em gái, đừng mềm lòng. Em gái tôi và tôi ngủ chung phòng ngủ, tôi ngủ giường trên, con bé ngủ ở giường dưới. Tối nay em gái ngủ rất sớm, tôi bị đói làm sao cũng không ngủ được. Tôi lại bắt đầu nhớ mẹ rồi. Nếu mẹ ở đây, súp thịt lợn bà ấy nấu chắc chắn sẽ không xuất hiện tình huống như vậy. Sau khi hít một hơi thật sâu, tôi vừa định đứng dậy ăn chút bánh quy. Lúc này, tôi nghe thấy một giọng nói thưa thớt. Em gái dậy rồi. Con bé treo cầu thang đến đầu giường của tôi, giọng của con bé rất nhanh. Chị ơi, chị gái xảy ra chuyện lớn rồi, dậy đi. Tôi nghĩ em gái tôi đang trêu tôi, gia đình đang yên ổn sao có thể xảy ra chuyện lớn gì. Tôi giả vờ ngủ rất sâu, không trả lời em gái. Em gái thấy tôi không nói gì, ra khỏi phòng ngủ. Dáng vẻ cuống tay cuống chân của con bé làm tôi cảm thấy có gì đó không đúng. Rõ ràng là con bé đang giấu tôi điều gì đó. Tôi không nhịn được liền sai người xuống giường, trốn sau cánh cửa. Đèn trong phòng khách không sáng, nhưng tôi đã nghe thấy em gái tôi. Con bé nói, bố, chúng ta cũng rước cả chị gái đi. Tôi đã bị sốc và tức giận khi nghe điều đó. Em gái mà tôi yêu thương vậy mà lại muốn rước tôi. Tôi gần như không thể kiềm chế bản thân, muốn xông ra ngoài mắng em gái. Khoảnh khắc nhanh chóng mở cửa, trong đầu tôi lại lặp lại những lời em gái tôi nói. Chị ấy bảo chúng ta cũng rước chị ấy luôn đi, tập trung vào từ này. Có nghĩa là trước khi bố và em gái muốn rước tôi, còn đã từng rước người. Mồ hôi lạnh chảy đến xương sống của tôi. Có phải bố và em gái còn rước cả mẹ không? Mẹ chắc đã đi rồi. Bố gọi điện cho mẹ vào bữa tối. Cuộc điện thoại này làm tôi bối rối trong thời gian ngắn, nhưng bây giờ tôi chợt nghĩ, bố để tiết kiệm tiền điện thoại, thường trò chuyện video WeChat cho mẹ. Chỉ có tối nay ông ấy lại đi gọi điện thoại nói chuyện. Cái chết của mẹ, bố và em gái tôi cũng muốn rước tôi, làm tôi tuyệt vọng đến nghẹt thở. Tôi muốn chạy, nhưng họ đang ở ngoài cửa, tôi không có cách nào để sống. Qua khe cửa, tôi thấy em gái tôi đang lắc tay bố. Giọng nói có ý nghĩa của sự nhỏ nhen và cầu xin. Bố rước chị đi mà. Chị ấy đã bắt đầu nghi ngờ chúng ta rồi. Bố không nói gì, ông ấy đang chơi điện thoại. Ánh sáng tối trên màn hình điện thoại phản chiếu làm cho mặt ông ấy trắng bệch. Đột nhiên bố tôi ngẩng đầu lên, mắt nhìn chằm chằm vào tôi bất động. Mắt tôi nhìn thẳng vào mắt ông ấy. Tim tôi đập thình thịch. Nhưng may mắn thay, bố không làm gì khác. Tôi nhận ra mình có thể nhìn thấy bố qua khe hở, nhưng bố không nhất định có thể nhìn thấy tôi trong khe hở. Em gái vẫn đang cầu xin, bố ơi rước chị đi mà, giống như chúng ta rước mẹ vậy. Cắn chặt môi, nước mắt lặng lẽ chảy ra từ đôi mắt mở to. Bây giờ tôi chỉ có một ý nghĩ, tôi nhất định phải sống tốt. Vì vậy, tôi không thể để họ phát hiện ra tôi đang nghe trộm. Tôi cố gắng bình tĩnh lại hơi thở, nhẹ tay nhẹ, chân đi về phía giường. Vừa rời đi, tôi nghe thấy tiếng thở dài bất lực của bố. Con có giống như chị gái của con không? Xem phim kinh dị quá nhiều, mẹ con không có đi. Bà ấy vẫn đang làm việc ở bệnh viện. Còn nữa con bé là chị gái của con phải tôn trọng con bé, không thể lúc nào cũng nói gì mà rước con bé. Với sự ra đi của tôi, giọng bố càng lúc càng nhỏ. Tôi trong tim lúc này đang rối bời, nghe lời bố. Mẹ không đi. Vậy thì đó là vấn đề của em gái rồi. Em gái có bị điên không? Một lần nữa tôi lại nghĩ đến những gì trong nhật ký, nhất định phải rớt chót em gái, đừng mềm lòng. Trở lại giường, tôi nhắm mắt lại, đầy sợ hãi và thụ động. Nhưng điều có thể biết là, em gái nhất định có ác ý với tôi. Còn về bố, chỉ vì dựa vào cách ông ấy gọi điện cho mẹ mà không phải là gọi video WeChat, tôi nên hiểu. Tôi không thể tin ông ấy. Tôi hít một hơi thật sâu, chỉ hy vọng trời sớm sáng. Sáng sớm tôi sẽ đến bệnh viện tìm mẹ. Chỉ cần gặp mẹ, vậy thì mọi thứ đều rõ ràng. Khi tôi nghĩ, giọng nói của em gái lại truyền vào tai tôi. Chị ơi, chị gái thật sự xảy ra chuyện lớn rồi, đừng giả vờ ngủ nữa. Tôi sợ đến cả hơi thở cũng ngừng lại trong chốc lát. Nhưng tôi vẫn cố giữ bình tĩnh. Tôi vẫn đang giả vờ ngủ, không mở mắt. Thật sự ngủ rồi. Em gái cười lạnh, sau đó nằm xuống giường đắp chăn, âm thanh truyền đến. Con bé về giường ngủ rồi. Tôi thở phào nhẹ nhõm, vừa mở mắt, nhìn thẳng vào đầu đột nhiên treo lơ lửng trên thang giường. Trên cái đầu đó, có một đôi mắt đầy phấn khích. Nó há to miệng, lời nói tính toán từ cổ họng, chị. Em chờ chị rất lâu rồi, và những gì xảy ra tiếp theo khiến tóc tôi dựng đứng. Nếu em gái ruột và bố ruột thương lượng, muốn rước tôi, bạn sẽ làm gì? Một câu nói của em gái, chờ chị rất lâu rồi. Toàn thân tôi đột nhiên căng thẳng, nhưng tôi cố gắng hết sức. Nhưng âm thanh vẫn còn đó, run rẩy. Em gái, em đang làm gì vậy? Sao đang yên đang lành lại đi trèo lên đầu giường chị làm gì vậy? Em gái đột nhiên nắm lấy chân của tôi, chị đừng giả vờ nữa. Trước khi đi ngủ, giày của chị được đặt mũi giày hướng ra ngoài, gọn gàng. Nhưng bây giờ giày dưới gầm giường đều là lộn xộn. Tôi vừa nói vừa ngồi dậy. Em nói câu này là ý gì? Nhưng em gái sớm đã sẵn sàng, chị đã nghe lén cuộc trò chuyện của em với bố. Chị nên phải xông lên rớt. Bóng tối bao phủ đôi mắt tôi, em gái tôi trùm chăn lên đầu tôi, cố gắng bóp chót tôi không quản được nhiều như vậy, dùng sức mạnh đá em gái xuống gầm giường.
Khoảnh khắc ra tay với con bé, tôi hiểu ý nghĩa của câu nhật ký đó. Tôi không rớt em gái sẽ rớt tôi, tranh thủ em gái ngã xuống đất. Tôi nhanh chóng xoay người xuống giường, muốn chạy vào bếp, nhưng một đôi tay mạnh mẽ nắm lấy mắt cá chân tôi. Em gái đỏ mắt hét lên, bố ơi, mau đến đây. Chị ấy nghe lên được trò chuyện của hai bố con mình rồi, chúng ta phải rớt chị ấy. Tôi cố đá em gái tôi ra, nhưng thế nào cũng không thoát được, tôi phải nhanh lên. Nếu không bố mà đến, tôi sẽ hoàn toàn trở thành con cá trên thớt. Tôi nắm lấy tủ đầu giường bên cạnh, ném mạnh vào tay em gái. Em gái phản ứng nhanh, trước khi tủ rơi xuống đã buông tay ra khỏi chân tôi. Tôi nhân cơ hội nhanh chóng chạy ra cửa, chỉ cần mở cửa là tôi có thể chạy ra ngoài. Nhưng điều khiến tôi cảm thấy tuyệt vọng là cửa gỗ bình thường có thể dễ dàng kéo ra, bây giờ nó nặng như một khối sắt, sao cũng không mở được. Em gái đứng dậy. Trong tay con bé không biết từ khi nào đã có thêm một con dao. Chị ơi, chị không thoát được đâu. Con bé bước từng bước về phía tôi. Chị ơi, không phải chị yêu em nhất sao? Bị em rớt, chị sẽ nguyện ý đúng chứ? Đồng tử tôi co lại, nắm chặt tay và nhìn xung quanh. Nhưng không có thứ gì trong phòng để tôi phòng thân cả. Em gái tôi càng ngày càng gần tôi, trên mặt con bé mang theo một nụ cười đắc ý. Chị gái sẽ không đau đâu. Chị yên tâm đi, lần này em đã có kinh nghiệm rồi, em sẽ không để chị đau lâu đâu. Mồ hôi lạnh đã thấm đẫm quần áo của tôi rồi, tôi dựa chặt vào cửa. Sau đó, tôi nhanh chóng tắt đèn. Căn phòng đột nhiên tối đen. Giọng nói của em gái tôi đầy giận dữ và khinh miệt. Chị ơi, mọi thứ chị làm đều vô ích. Chị không thoát được đâu, cuối cùng chị cũng sẽ phải chết trong tay em thôi. Trong tay con bé có dao, tôi hiểu. Đối đầu với con bé, tôi rõ ràng là sẽ chịu thiệt. Em gái, em bị sao vậy? Có phải vì hôm nay là sinh nhật của em không? Chị không tặng quà cho em. Vì vậy, em muốn giết chị. Tôi lặng lẽ di chuyển bước chân, cố đánh lạc hướng của con bé. Em biết không, chị đã chuẩn bị quà cho em. Trong tủ quần áo, đó là một bộ đồ công chúa Lolita hoàn toàn mới. Nhưng em gái tôi bật cười, lạnh lùng nói, em rất mẹ chị lại muốn dùng quần áo để lấy lòng em. Một cô gái như chị, vẫn là nên xuống đấy cùng mẹ đi. Cùng với câu nói này, tiếng dao đâm thủng không khí. Đến ngay mặt tôi nhanh chóng nghiêng mặt, nhưng vẫn trượt trên má tôi. Nỗi đau nóng bỏng khiến tôi không thể chịu đựng được nữa. Tôi nhanh chóng cầm lấy con dao, tay còn lại nắm lấy cổ con bé, đâm vào cổ họng con bé. Em gái không còn đấu tranh. Tôi dừng lại rồi, nhìn em gái không có chút cử động nào, tôi thở hổn hển. Lúc này tôi không hề sợ hãi hay hoảng sợ, tôi chỉ làm những gì tôi nên làm, trả thù cho mẹ. Một lát tôi bật đèn phòng ngủ, nhưng em gái đáng lẽ phải nằm trên mặt đất đã biến mất. Tôi thở gấp, mắt tìm kiếm trong căn phòng nhỏ bé này. Nơi trong phòng có thể giấu người chỉ có thể là dưới gầm giường, trong tủ quần áo và sau rèm cửa. Em ơi, em thích chơi trốn tìm đúng không? Mắt tôi liên tục quét ba chỗ này để giấu một chút. Âm thanh chậm phản lại, lần này đến lượt chị sẽ đi tìm em. Nếu để chị bắt được, em cũng phải chịu trừng phạt đó. Trượt xuống, tôi nhanh chóng đi về phía rèm cửa. Em gái không thể trốn dưới gầm giường và trong tủ quần áo. Con bé vào gầm giường sẽ có tiếng sột soạt của quần áo cọ sát sàn nhà, nhưng vừa rồi tôi không nghe thấy tiếng cọ sát. Tôi không nghe thấy tiếng mở cửa tủ quần áo. Vì vậy, em gái chỉ có thể trốn sau tấm màn cách nó không xa. Tôi nhắm vào chỗ lôi của rèm cửa, cầm dao đâm mạnh xuống. Nhưng không có tiếng kêu đau đớn như mong đợi. Em gái không trốn ở đây. Trán tôi toát mồ hôi lạnh. Lập tức cảnh giác nhìn về phía sau. Phía sau không có ai. Con bé rốt cuộc đã trốn ở đâu rồi? Tôi sợ con bé đang trốn trong một góc tối nào đó, lợi dụng tôi không chuẩn bị liền cho tôi một nhát. Tôi sẽ kích động để cho nó ra. Tôi quyết định mắng con bé, khiêu khích con bé. Nó còn nhỏ, rất dễ bị tôi chọc giận. Em gái, em không đánh lại được chị đâu, cho nên bây giờ làm rùa con trốn đi rồi. Nhưng sau đó lời nói của em gái khiến tôi hoàn toàn tuyệt vọng.